mình sẽ làm slime cho nhà ma quái nha. Rồi còn có là keo. Và thứ hai là lượng bé. Cái này là mình mua ở tiệm thuốc tây chỉ có 10.000 thôi. Còn đây là nước nha các bạn. Dùng có hết rồi. Đây là màu sẵn. Mình bỏ vô đây cho nó nhiều, mình dễ xịt ra nữa. Thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu làm nha. Đầu tiên mình sẽ bỏ keo vô. Mình bỏ hết chai luôn nha các bạn. Thứ hai mình sẽ mình sẽ nước vô nha. Bây giờ mình sẽ nhỏ lên đây. Nó còn hơi ướt đây. Mình sẽ dùng tay luôn. Nó đã thành công rồi nè các bạn. Chả có tên tỉ, tao nói được chén tao nát để tỉ trong cái thử.